Loài chim ác là tình yêu thật thà. Yêu nhau đi, yêu nhau đi. Và anh biết rằng tình yêu chỉ là một điếu thuốc, một làn khói đen tàn ác cuộc đời. Bằng những đam mê, bằng những đê mê, anh không thể nào quên. Yêu nhau đi, yêu nhau đi, đừng hối tiếc. Và anh biết rằng tình yêu chỉ là một điếu thuốc, một làn khói đen tàn ác cuộc đời. Bằng những đam mê, bằng những đê mê, anh không thể nào quên. Yêu nhau đi, đừng hối tiếc.